Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Ở phiên bản 1.8 này, ngoài Villa và Argus là hai nhân vật mới xuất hiện trong banner của Phase 1, ta sẽ có một nhân vật 6 sao khác ở banner Phase 2. Không ai khác, đó chính là Winsong, thợ săn địa mạch cuối cùng. Trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích và tìm hiểu thêm về nhân vật này. Intro nào! Winsong được thiết kế là một nhân vật chủ lực trong đội hình, gây sát thương mental damage và mang thuộc tính star. Điểm đặc trưng của cô nàng chính là khả năng tạo nhiều kỹ năng precast cùng một lúc. Từ đó, thi triển một loạt thẻ kỹ năng để có thể dồn sát thương mạnh mẽ qua ultimate. Ngoài ra thì Winsong còn có chỉ số bạo kích lớn, qua hiệu ứng tăng cường tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích của cộng dồn Measure và từ insight của cô nàng. Hãy cùng mình tìm hiểu ngay về bộ kỹ năng của Winsong để có thể nắm rõ hơn về các hiệu ứng này. Trước tiên, về insight của Winsong, thì các insight đều có liên quan tới việc tăng cường các chỉ số bạo kích. Tiêu biểu như Insight 2 cung cấp cho Winsong 10% tỷ lệ bạo kích, hay là Insight 3 cũng tăng cường thêm 10% tỷ lệ bạo kích và 10% sát thương bạo kích khi vào trận. Ngoài ra thì Insight 1 cũng có hiệu ứng liên quan tới chỉ số này. Đó chính là mỗi khi có đồng minh gây sát thương bạo kích qua thẻ kỹ năng, hay là có kẻ địch nhận debuff Confusion, một loại debuff làm giảm kháng tỷ lệ bạo kích của kẻ địch, thì Winsong sẽ nhận thêm một cộng dồn Measure. Measure là một loại burst status có hiệu lực trong vòng 2 hiệp. Với mỗi cộng dồn hiện có thì Winsong sẽ được gia tăng 3% tỷ lệ bạo kích và 3% sát thương bạo kích cho bản thân, và cô nàng có thể nhận tối đa tới 15 cộng dồn. Do vậy, Winsong có thể nhận tối đa tới 45% tỷ lệ bạo kích và 45% sát thương bạo kích qua hiệu ứng này. Mặc dù nó là một con số khá lớn, nhưng trong các trường hợp phổ thông, ta thường không tối ưu được tới 15 cộng dồn, mà chỉ được khoảng trung bình 2/3 con số đó. Thế nhưng, với lượng Measure đó đã có thể đem lại một lượng gia tăng bạo kích rất đáng kể, nên là ta không còn quá quan tâm tới việc tối ưu hiệu ứng này trong chiến đấu nữa. Bên cạnh đó thì có một số lưu ý trong việc nhận cộng dồn Measure. Đầu tiên, nếu kỹ năng hồi phục nổ bạo kích cũng có thể gia tăng cộng dồn Measure, đúng với miêu tả của hiệu ứng, dẫn tới việc nếu Villa trong trạng thái Rusaka hồi máu 3 lần và cả 3 lần đều nổ bạo kích, thì Winsong có thể nhận tới 3 cộng dồn Measure. Tương tự với trường hợp hồi máu 2 lần của Yenisei cũng sẽ cho 2 cộng dồn Measure. Ngoài ra thì các kỹ năng bạo kích nhiều mục tiêu chỉ cho một cộng dồn Measure, áp dụng cho cả kỹ năng gây sát thương và kỹ năng hồi phục. Bên cạnh đó thì 37 và Ezra có thể cho 2 cộng dồn Measure, do đòn đánh gây hai loại sát thương đều có thể bạo kích. Các kỹ năng dạng Extra Action cũng cho cộng dồn Measure, tính cả đòn phản công của Miss New Bubble hay là đòn đánh Admonition của Gaetian, mặc dù Admonition không được coi là Extra Action. Nhìn chung thì cả 3 insight của Winsong đều cung cấp một lượng tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích rất lớn, dẫn tới việc cô nàng có thể dễ dàng đạt 100% tỷ lệ bạo kích khi vào trận. Bên cạnh đó thì Insight 3 còn cung cấp thêm một cộng dồn Reparation Winsong sau khi thi triển Ultimate, một loại hiệu ứng rất đặc trưng mà mình sẽ trình bày kỹ hơn ở phần sau. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu thêm về các thẻ kỹ năng của Winsong. Kỹ năng đầu tiên là Rehabilitation. Khi thi triển, Winsong gây một lượng khá sát thương mental damage cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, cô nàng sẽ nhận thêm một điểm Eureka. Và nếu có đủ 2 điểm Eureka, thì Winsong sẽ tiêu hao ngay 2 điểm này để gia tăng skill sát thương cho đòn đánh và chuyển đổi lượng tỷ lệ bạo kích vượt qua 100% thành sát thương bạo kích. Điểm Eureka sẽ được cung cấp trước khi đòn đánh được thi triển, nên nếu như Winsong có một điểm Eureka, thì Rehabilitation sẽ cho thêm một điểm Eureka trước đòn đánh là thành 2 điểm, sau đó cường hóa đòn đánh và trừ hết điểm Eureka của cô nàng. Nhìn chung, đây là đòn đánh gây sát thương đơn mục tiêu rất cơ bản. Nếu ở trạng thái bình thường thì Rehabilitation gây sát thương không quá cao và chỉ ở mức tốt nếu Winsong tiêu thụ Eureka của bản thân để nâng cấp đòn tấn công. Thế nhưng, đây lại là đòn đánh chủ đạo của cô nàng, đóng vai trò quan trọng trong việc gây sát thương, bởi vì đòn đánh sẽ nhận được nhiều hiệu ứng cường hóa từ các kỹ năng khác mà mình sẽ nêu ra ngay sau đây. Kỹ năng thứ hai của Winsong là Practicability. Khi thi triển, cô nàng sẽ gây một lượng khá sát thương mental damage cho 2 mục tiêu. Đồng thời, Winsong cũng sẽ nhận thêm một điểm Eureka cho bản thân và nhận thêm từ 1 đến 3 cộng dồn Preparation Winsong, ứng với số sao của thẻ kỹ năng vừa thi triển. Nhìn chung, lượng scale của Practicability cũng không quá cao, nhưng điểm đặc biệt của kỹ năng đến từ khả năng cung cấp cộng dồn Preparation Winsong, một hiệu ứng vô cùng quan trọng trong việc vận hành cô nàng. Mô tả của hiệu ứng này như sau. Đầu tiên, Preparation Winsong là một loại special buff. Các bạn có thể nhìn thấy con số bên cạnh chính là số cộng dồn của buff này. Có nghĩa là Preparation Winsong có thể cộng dồn nhiều lần. Trong trường hợp bạn sử dụng kỹ năng Practicability ở mốc 2 sao hoặc 3 sao, hay là sử dụng nhiều kỹ năng cùng một lúc. Hiệu ứng của Preparation Winsong chính là vào đầu hiệp tiếp theo. Ứng với mỗi cộng dồn hiện có, thì cô nàng sẽ nhận thêm một thẻ Precast của kỹ năng Rehabilitation, chính là kỹ năng gây sát thương đơn mục tiêu mà mình vừa nêu ở trên.
Để ý rằng, ở góc bên trái màn hình, mỗi khi sử dụng kỹ năng Breathing Ability thì sẽ hiện lên biểu tượng lá bài với con số bên cạnh, chính là số thẻ Precast mà bạn sẽ nhận được ở đầu hiệp sau. Ví dụ như khi Winsong của mình sử dụng một kỹ năng 1 sao và một kỹ năng 2 sao, thì biểu tượng lá bài ở góc bên trái sẽ hiển thị con số 3, có nghĩa là mình sẽ nhận được 3 thẻ Precast vào đầu hiệp tới. Ngoài ra, nếu trong bộ thẻ kỹ năng hiện tại không có kỹ năng Breathing Ability, thì Winsong sẽ nhận thêm một thẻ Precast của kỹ năng này. Có nghĩa là điều kiện để nhận thêm thẻ Precast chính là trong bộ bài không có kỹ năng Breathing Ability. Ví dụ như trong bộ thẻ của bạn đã có sẵn thẻ Breathing Ability rồi, thì bạn sẽ chỉ nhận được thêm thẻ Precast của Rehabilitation vào hiệp tiếp theo. Còn nếu như bạn sử dụng hết tất cả kỹ năng Breathing Ability trong bộ thẻ, nhưng đen đủi là cơ chế tự động nhận thẻ kỹ năng lại cho ra thêm thẻ Breathing Ability, thì bạn cũng sẽ chỉ nhận được thẻ Precast của Rehabilitation. Và nếu như may mắn, bạn không nhận được kỹ năng Breathing Ability nào từ cơ chế phát thẻ tự động, thì bạn sẽ nhận được 2 thẻ Precast cho 2 kỹ năng tấn công. Đây là trường hợp lý tưởng nhất của Winsong. Bên cạnh đó, nếu có nhiều cộng dồn thẻ Precast, thì sau khi nhận được 2 thẻ Precast của 2 kỹ năng tấn công, cơ chế game sẽ nhận định là bạn đã có thẻ Breathing Ability rồi, và từ đó về sau sẽ chỉ nhận thêm thẻ Rehabilitation. Lưu ý rằng, thẻ Precast chỉ tồn tại trong vòng một hiệp, và nếu hết hiệp mà bạn không sử dụng thì thẻ Precast sẽ biến mất. Tuy nhiên thì nếu kết hợp 2 thẻ Precast lại với nhau, sẽ biến thành một thẻ thông thường với số sao lớn hơn, và thẻ này sẽ không bị hủy khi hết hiệp. Nói tóm lại, với cơ chế nhận thẻ Precast vô cùng đặc trưng này, ta có thể kết luận rằng Winsong sẽ sử dụng tất cả các kỹ năng Breathing Ability có sẵn trong bộ thẻ để có thể cho ra số thẻ Precast lớn nhất. Từ đó, với việc kết hợp 2 thẻ Precast lại với nhau để bảo toàn kỹ năng và tăng số sao của thẻ, thì Winsong có thể gia tăng sát thương vô cùng hiệu quả. Kế đến, kỹ năng Ultimate Long Long Journey là một kỹ năng debuff đơn mục tiêu. Khi thi triển, cô nàng sẽ áp dụng một cộng dồn Confusion cho một mục tiêu chỉ định trong vòng một hiệp. Confusion có tác dụng làm giảm 25% critical resist của mục tiêu đó, tương đương với việc tăng 25% tỷ lệ bạo kích cho những đòn tấn công và mục tiêu nhận debuff. Đồng thời, Winsong sẽ nhận thêm 2 điểm Eureka cho bản thân. Thế nhưng, điểm đáng chú ý của Ultimate chính là tất cả kỹ năng Breathing Ability sẽ chuyển sang thành kỹ năng Rehabilitation với số sao tương đương, và cô nàng sẽ thi triển ngay lập tức tất cả kỹ năng Rehabilitation hiện có trên bộ thẻ lên mục tiêu chỉ định. Đồng thời, Winsong sẽ tiến vào trạng thái mapping trong hiệp đó với hiệu ứng Eureka không thể bị tiêu hao. Và với mỗi điểm Eureka bị tràn ra lúc đó, thì Winsong sẽ nhận thêm một cộng dồn Measure cho bản thân. Có thể thấy, hiệu ứng của kỹ năng vô cùng mạnh mẽ, với việc tiêu thụ tất cả kỹ năng của Winsong để gây một lượng sát thương dồn rất lớn. Hơn nữa, việc nhận ngay 2 điểm Eureka từ Ultimate và Eureka không thể bị tiêu thụ trong trạng thái mapping, thì kỹ năng Rehabilitation sẽ luôn trong trạng thái cường hóa, gia tăng scale khi tấn công. Cộng hưởng thêm việc Rehabilitation cho 1 điểm Eureka sau mỗi đòn đánh và lượng Eureka tràn ra sẽ giúp gia tăng cộng dồn Measure, thì các đòn tấn công sẽ được khuếch đại sát thương rất tốt qua các chỉ số bạo kích tăng cường. Hơn nữa, khi Rehabilitation được cường hóa, thì lượng tỷ lệ bạo kích dư ra sẽ chuyển thành chỉ số sát thương bạo kích tương đương, nên là đòn đánh được tối ưu sát thương một cách hiệu quả. Ngoài ra thì còn có một số lưu ý cho hiệu ứng của Ultimate. Đầu tiên, về trạng thái Mapping, thì tương tự như là Measure, Mapping là một loại burst status. Bên cạnh đó, lượng buff Eureka từ đồng đội vượt ngưỡng cũng sẽ giúp gia tăng cộng dồn Measure cho trạng thái này. Còn về các đòn tấn công từ Ultimate, thì mỗi đòn đánh của kỹ năng Rehabilitation đều được tính là một đòn đánh theo sau. Do vậy, các kỹ năng có thể kích hoạt khả năng nhận Eureka của 37. Đồng thời, khi đủ Eureka thì đòn đánh theo sau của 37 sẽ được chèn ngang trong khi Winsong thi triển kỹ năng, tương tự như trường hợp của Yunanji, giúp tận dụng lượng Eureka nhận thêm của 37 một cách tối ưu. Ngoài ra thì các đòn tấn công sẽ được thi triển từ trái sang phải của bộ thẻ. Và nếu như các thẻ Breathing Ability chuyển sang Rehabilitation có cùng số sao và nằm bên cạnh một thẻ Rehabilitation khác, thì hai thẻ này sẽ không tự động kết hợp với nhau, mà Ultimate sẽ thi triển lần lượt hai kỹ năng đó. Hơn nữa, nếu mục tiêu chính bị tiêu diệt, thì Ultimate sẽ tự động tìm đến một mục tiêu khác để tấn công, cho đến khi tiêu thụ hoàn toàn kỹ năng của Winsong. Bên cạnh đó, các đòn đánh từ Ultimate sẽ không gia tăng moxie cho cô nàng. Tuy nhiên thì nếu di chuyển và kết hợp thẻ, hay là sử dụng các kỹ năng trước khi thi triển Ultimate, thì Winsong vẫn sẽ nhận moxie như bình thường. Tổng kết lại, thì Winsong sở hữu một bộ kỹ năng rất độc đáo qua cơ chế nhận thẻ Precast, với khả năng gây sát thương dồn lớn qua việc tiêu thụ nhiều kỹ năng cùng lúc qua Ultimate. Tuy nhiên thì các đòn tấn công từ Ultimate bị phân mảnh, khiến cho những buff sát thương theo cơ chế trừ một cộng dồn qua mỗi đòn đánh lại không thực sự tối ưu. Thế nhưng, việc nhận rất nhiều hiệu ứng gia tăng bạo kích cho Rehabilitation vẫn đem lại cho Winsong khả năng dồn sát thương qua Ultimate vô cùng mạnh mẽ. Và hãy cùng mình tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề vận hành để tối ưu được lượng sát thương của cô nàng trong chiến đấu. Đầu tiên, hãy cùng mình phân tích về vận hành trong các trường hợp phổ thông.
Như mình đã nêu ở trên, ta sẽ cần sử dụng tất cả các thẻ Practicability trong bộ kỹ năng để có thể tối ưu số thẻ Precast nhận được. Đồng thời, kỹ năng Rehabilitation sẽ được giữ lại đến hiệp Ultimate để có thể thi triển cùng với Ultimate, giúp cường hóa lượng sát thương gây ra một cách hiệu quả. Do vậy, vận hành của Winsong sẽ là sử dụng Practicability để tích lũy Moxie, sau đó là sử dụng Ultimate để dồn sát thương lớn. Chu kỳ vận hành lý tưởng nhất của Winsong như sau. Đầu tiên, khi mới vào trận đấu, Winsong sẽ sử dụng các kỹ năng để tích lũy Moxie như bình thường, đồng thời sử dụng các thẻ của nhân vật khác để hỗ trợ sát thương. Sau đó, sử dụng Tuning để nâng cấp thẻ Practicability lên 2 sao trước hiệp thi triển Ultimate. Nếu như bạn may mắn có được 2 thẻ Practicability thì có thể di chuyển và kết hợp thẻ này, hoặc là sử dụng 2 thẻ 1 sao cũng cho kết quả tương tự. Từ đó, cô nàng sẽ nhận được 2 cộng dồn Preparation Winsong, lấy được 2 thẻ Rehabilitation và 1 thẻ Practicability vào đầu hiệp sau. Với trường hợp tiêu biểu là 1 thẻ Practicability kẹp giữa 2 thẻ Rehabilitation như trên hình. Sau đó, vào hiệp thi triển Ultimate, ta sẽ sử dụng thẻ Ultimate kết hợp với thẻ Precast của Practicability để nhận thêm 2 điểm Moxie cho Winsong. Đồng thời, cô nàng cũng sẽ nhận ngay 2 cộng dồn Preparation Winsong từ thẻ Practicability và hiệu ứng từ Insight 3 cũng sẽ cho 1 cộng dồn ngay sau khi thi triển Ultimate. Từ đó, ở hiệp tiếp theo, ta cũng sẽ nhận một thẻ Precast của Practicability kẹp giữa 2 thẻ Rehabilitation. Sau đó, có thể sử dụng Tuning để hoán đổi bộ thẻ và di chuyển thẻ Practicability để kết hợp thẻ 2 sao. Tiếp đó, sử dụng thẻ này trước hiệp Ultimate, ta sẽ hình thành chu kỳ lý tưởng cho Winsong trong vòng 2 hiệp. Thế nhưng, nếu chỉ đơn giản như vậy thì Winsong đã không được mệnh danh là nhân vật khó kiểm soát nhất của Reverse 1999. Chu kỳ lý tưởng chỉ được áp dụng thành công khi ta không nhận thẻ Practicability từ cơ chế tự động chia bài của game. Còn nếu như nhận được thẻ này thì chu kỳ lý tưởng sẽ bị gián đoạn. Trong trường hợp đội hình 3 người, xác suất trung bình để không nhận thẻ Practicability là 5/6 mũ 3, tương đương với khoảng 57,9%. Còn trong đội hình 4 người thì xác suất đó là 7/8 mũ 4, sẽ là xấp xỉ 58,6%. Điều đó có nghĩa là ta chỉ có khoảng gần 60% xác suất đảm bảo chu kỳ sau mỗi hiệp, và con số này sẽ càng nhỏ hơn trong các ải đấu dài hơi. Chính vì vậy, Winsong sẽ rất khó kiểm soát chu kỳ vận hành của mình, và ta sẽ phải tối ưu cô nàng tùy tình huống cụ thể. Trên thực tế, mình đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc phân tích các trường hợp vận hành của Winsong, bởi vì các tính năng chia thể tự động tạo ra vô số các trường hợp khác nhau, chưa kể những hiệu ứng từ đồng đội. Thế nên, mình sẽ đưa ra một số lưu ý tổng quan nhất để các bạn có thể xử lý trong từng trường hợp cụ thể. Đầu tiên, trong hầu hết mọi trường hợp thì thẻ Practicability 2 sao trở lên hoặc là sử dụng nhiều thẻ Practicability 1 sao sẽ mang lại giá trị tốt nhất. Lý do là bởi vì Winsong sẽ nhận ít nhất 2 thẻ Precast của Rehabilitation. Từ đó, có thể nhận thêm Moxie dễ dàng qua cơ chế kết hợp thẻ kỹ năng, có lợi trong việc rút ngắn chu kỳ và gia tăng sát thương. Thế nên, trường hợp một thẻ Practicability kẹp giữa 2 thẻ Rehabilitation là trường hợp tiêu biểu tốt nhất của cô nàng. Kể đến, trong trường hợp ta phải nhận thẻ Practicability từ tính năng chia bài tự động và bị phá vỡ chu kỳ, thì việc lấy lại Moxie theo nhiều cách khác nhau để duy trì chu kỳ 2 hiệp sẽ đảm bảo sát thương đầu ra. Khi này, ta có thể di chuyển và kết hợp các thẻ kỹ năng có sẵn để lấy Moxie, hay là dựa vào lượng buff Moxie từ đồng đội, điển hình như là thẻ Precast của Villa. Còn nếu không có cách nào để lấy Moxie, thì ta có thể kéo dài chu kỳ thêm 1 hiệp bằng cách sử dụng tất cả các thẻ Practicability hiện có và chờ tích đủ Moxie cho hiệp sau. Và có một điều may mắn là trung bình sát thương của các trường hợp chu kỳ 2 hiệp và 3 hiệp không chênh nhau quá nhiều, nên là ta có thể kéo dài chu kỳ và sử dụng các kỹ năng phụ trợ của nhân vật khác để khuếch đại sát thương và chuẩn bị thật tốt cho lần sử dụng Ultimate tiếp theo. Và đó là vận hành phổ thông của Winsong trong thực chiến. Thế nhưng, ta còn có cách vận hành khác và có thể áp dụng được trong các ải Red Boss. Đó chính là kiểu dồn thẻ kỹ năng của Winsong và thi triển hết trong một lần sử dụng Ultimate. Do đặc thù của các ải Red Boss không gây sát thương lớn trong những phase đầu, nên là ta hoàn toàn có thể duy trì đội hình mà không cần lo lắng quá nhiều. Khi này, ta sẽ tích lũy thẻ của Winsong càng nhiều càng tốt, trong khi cố gắng không gây nhiều sát thương cho boss để qua phase. Và sau khi đã tích lũy đủ, Winsong sẽ sử dụng Ultimate để dồn sát thương một lần và có thể dễ dàng lấy được 850.000 sát thương để đạt Triple S qua phương thức này. Nhìn chung, cách vận hành có lượng sát thương trung bình không cao bằng so với cách vận hành phổ thông, nhưng có thể áp dụng trong trường hợp bạn không có nhân vật bảo kê tốt ở các ải Red Boss và đội hình hay bị tiêu diệt trước khi đạt đến mốc Triple S, thì bạn hoàn toàn có thể thử phương thức này. Tiếp theo, hãy cùng tìm hiểu về những nhân vật có thể ghép cặp với Winsong. Đầu tiên, ở vị trí hỗ trợ sát thương và hiệu ứng, có thể kể đến 37, 6 và ISO. 37 có khả năng nhận thêm Eureka qua hành động bổ sung từ Ultimate của Winsong và tiêu thụ Eureka để gây sát thương khá lớn qua đòn đánh theo sau. Bên cạnh đó thì 37 còn gây 2 loại sát thương có thể bạo kích, giúp tăng cường hiệu quả khả năng tích lũy cộng dồn Measure để gia tăng sát thương cho Winsong.
Tuy nhiên thì 37 cũng cần một lượng khá tài nguyên từ thẻ bài để có thể cung cấp sát thương một cách ổn định nhất. Do đó, cô nàng sẽ hoạt động tốt hơn trong những ải đấu 4 người. Kế đến thì 6 là hỗ trợ sát thương đa dụng và hiệu quả ở thời điểm hiện tại, giúp tăng cường sức mạnh cho Winsong rất tốt qua đa dạng hiệu ứng. Còn về ISO, mặc dù có thể tối ưu hơn khi đi cùng với những chủ lực hệ Reality Dam, nhưng do cô nàng là một hỗ trợ linh hoạt, nên là ISO hoàn toàn có thể găm cặp với Winsong để gia tăng sức mạnh cho đội hình qua bộ kỹ năng hỗ trợ gây sát thương rất tốt. Còn về vị trí hỗ trợ bảo kê thì có thể kể đến Villa và Tooth Fairy. Villa cung cấp khả năng buff bạo kích và tăng skill sát thương cho đòn đánh thường, nên là khuếch đại sát thương của Winsong rất hiệu quả. Còn về Tooth Fairy cũng tương tự với khả năng giảm kháng bạo kích cho kẻ địch. Đồng thời, cô nàng còn cung cấp thêm debuff Confusion, cũng hỗ trợ phần nào trong việc tăng cường cộng dồn measure cho Winsong. Bên cạnh đó thì Ezra cũng hỗ trợ tốt trong vấn đề bảo kê, qua việc cho thêm lớp khiên chống chịu và nguồn gia tăng sát thương lớn nếu được cung cấp đủ tài nguyên để phát triển nấm. Do đó, Ezra sẽ thể hiện giá trị khá tốt trong những ải đấu 4 người. Ngoài ra thì trên đây chỉ là những hỗ trợ bảo kê có tương tác tốt với Winsong. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng một hỗ trợ bảo kê khác, đảm bảo khả năng duy trì của đội hình hiệu quả là được. Kể đến, hãy cùng mình tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Winsong sao cho hợp lý. Vì cô nàng đóng vai trò chủ lực gây sát thương chính trong đội hình, nên tất nhiên các chỉ số liên quan đến tăng cường sát thương đầu ra đều có thể tận dụng. Điển hình như là các chỉ số Damp Bonus, chỉ số bạo kích, Penetration Rate, Incantation Mine và hiệu ứng giảm phòng thủ đều gia tăng sức mạnh hiệu quả. Lưu ý rằng, vì ultimate của Winsong không gây sát thương mà chỉ có hiệu ứng thi triển từ các thẻ kỹ năng thường, nên cô nàng sẽ không sử dụng được các chỉ số Ultimate Mine. Trước tiên, về Resonance của Winsong thì bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Nhìn chung, hai phương án không có sự khác biệt quá nhiều về trung bình sát thương đầu ra, chỉ khác nhau một chút về cách lắp. Phương án thứ nhất sẽ mang lại hiệu quả ổn định trong hầu hết mọi trường hợp do có lượng tỷ lệ bạo kích cao hơn. Còn phương án thứ hai có thể sử dụng khi Winsong ghép cặp với Villa hoặc Tooth Fairy, hay là có bất kỳ nguồn phụ trợ bạo kích nào khác từ môi trường. Kể đến, về sidekick của Winsong thì không thể không kể đến trấn 6 sao mới được bán trong cửa hàng, For Rehabilitation. Sidekick có lượng attack ở mức khá, cùng dòng phụ tăng cường chỉ số tỷ lệ bạo kích. Đồng thời, sidekick gia tăng Incantation Mine nếu người trang bị mang thuộc tính Star và tăng cường một lượng khá lớn sát thương cho người trang bị ứng với mỗi lần thi triển đòn đánh đơn mục tiêu sau khi sử dụng Ultimate. Vì lẽ đó, sidekick sở hữu cơ chế gia tăng sát thương rất đặc trưng qua nội tại và hoàn toàn phù hợp với Winsong. Còn nếu bạn không đủ điều kiện để sở hữu sidekick trấn thì Blasphemy of Night là một sự lựa chọn thay thế tốt. Sidekick có lượng attack khá và dòng phụ tăng cường Incantation Mine. Bên cạnh đó, nội tại tăng cường Damp Bonus nếu kẻ địch mục tiêu có từ 2 debuff Negative Status trở lên, khuếch đại mạnh mẽ lượng sát thương đầu ra của Winsong. Vì lẽ đó, trong trường hợp tối ưu nội tại thì sidekick còn cho ra hiệu quả nhỉnh hơn một chút so với trấn. Thế nhưng, nếu không thể kích hoạt nội tại thì lượng sát thương sẽ bị suy giảm đáng kể, nên là tùy từng tình huống mà Blasphemy of Night mới có thể phát huy hiệu quả. Ngoài ra thì Outside the City và Silent and Adoring cũng có thể sử dụng. Thế nhưng, lượng sát thương của hai sidekick sẽ cách biệt khá nhiều so với trấn, nên đây chỉ là những sự lựa chọn bên lề nếu như bạn không có khả năng tiếp cận hai sidekick trên. Còn đối với sidekick 5 sao thì Yearning Desire là một sự lựa chọn khá tốt cho người chơi mới, giúp tiết kiệm tài nguyên hiệu quả mà vẫn cung cấp cho Winsong một lượng sát thương đầu ra ở mức khá. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các sidekick ở bảng dưới đây. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về các mốc budget của cô nàng. Nhìn chung, Winsong sở hữu một bộ budget với các mốc tăng trưởng sức mạnh khá đều, với lượng gia tăng ở mức cao. Về budget 1 và budget 5 thì cả hai budget đều tăng trực tiếp skill sát thương cho kỹ năng Rehabilitation. Đây là kỹ năng chủ đạo của Winsong, với việc cô nàng chủ yếu dồn sát thương kỹ năng này qua Ultimate, nên là hai mốc budget tăng trưởng sức mạnh rất hiệu quả. Chính vì thế, cả budget 1 và budget 5 đều mang lại giá trị tốt. Còn về budget 4 thì kỹ năng Practicability sẽ được gia tăng skill sát thương cho thẻ 1 sao và 2 sao. Mặc dù đây không phải là kỹ năng dồn sát thương chủ đạo, nhưng trên thực tế, Winsong thi triển rất nhiều kỹ năng này trong vận hành để tăng cường việc nhận thêm thẻ Precast. Hơn nữa, mức tăng skill sát thương của budget 4 rất lớn, lên tới khoảng 40% đến 60% cho kỹ năng này, nên là trên thực tế, tăng trưởng sát thương của budget 4 ở mức tốt. Còn về budget 2 của cô nàng, thì lượng tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích của Inside 3 đều tăng lên 25%. Đồng nghĩa với việc budget 2 gia tăng trực tiếp 15% tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích so với các mốc trước, giúp khuếch đại sát thương của Winsong một cách ổn định và hiệu quả. Thế nên, budget 2 cũng sẽ mang lại giá trị tốt dành cho cô nàng. Chỉ có budget 3 là đem lại giá trị không quá cao dành cho Winsong. Ở mốc budget này, sau khi thi triển Ultimate thì lượng Eureka nhận được sẽ tăng lên 5 điểm. Có nghĩa là Winsong sẽ nhận thêm 3 điểm Eureka, tương đương với 3 cộng dồn Measure và bằng 9% tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích cộng thêm.
Vì lẽ đó, Portrait 3 chỉ có giá trị bằng khoảng 60% so với lượng bạo kích của Portrait 2, nên là mộc Portrait này tăng trưởng sát thương không quá hiệu quả. Các bạn có thể tham khảo thêm về các mộc Portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Winsong là một chủ lực gây sát thương mạnh mẽ với cơ chế vận hành vô cùng độc đáo. Mặc dù việc kiểm soát vận hành của Winsong khá khó khăn, nhưng cô nàng mang lại rất nhiều sự thú vị trong lối chơi. Hơn nữa, Winsong không chỉ đáp ứng được nhu cầu sức mạnh mà còn đem đến một sự trải nghiệm vô cùng tốt cho những ai đang tìm kiếm sự mới lạ. Vì lẽ đó, mình đánh giá Winsong là một nhân vật có cơ chế hay nhất game ở thời điểm hiện tại. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Winsong. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! Duty lies with you. I admire your courage. A new hypothesis. Hark, here. No other study could show you this. I know you, and this is an alien city. Don't worry. Reria sereno intenso all'infinito. Don't worry. I will remember A good your point. sacrifice. Keep up the pace. The benefits of field mapping. We share the same An dream. academic question. A good point. To a brighter future for everyone. Limited scale, infinite lines. Behold. No other study could show you this. Se peccarono su quest'ermo cole. The moment of silence. A good point. Learn from silence. The benefits of field mapping. I know you, and this is an alien city. I will remember your sacrifice. An academic question. A good point. Sharp face. Limited scale, infinite lines. Calculating distance. No other study could show you this. Each moment, now night. Don't touch the device. Reria sereno intenso all'infinito. Stay balanced. A new hypothesis. I admire your courage.
Limited scale, infinite lines. Confirm the coordinates.